Decade vs. Zero One, khi quá khứ đụng độ tương lai, ai sẽ trả tiền sửa chữa? Đây chỉ là một giả định vui của mình về một trận chiến không có thật. Nhân vật có trong video cũng có thể không phải là nhân vật các bạn biết, thế nên là hãy xem với tâm thế vui vẻ thôi, đừng căng thẳng quá. Vậy nhé! Đa vũ trụ, Kamen Rider, một mớ hỗn độn đầy nghệ thuật, nơi các dòng thời gian xoắn xuýt nhau như một mớ mì ý quá hạn. Các nghịch lý thì đan xen với độ chính xác của một vở kịch Shakespeare, và số phận thì bị đảo lộn như thể một đứa trẻ nghịch ngợm đang nhấn nút tua nhanh trên điều khiển TV. Giữa khung cảnh hỗn loạn này, hai thế lực đối nghịch xuất hiện: Decade, kẻ lữ hành xuyên không, và Zero One, sứ giả AI của tương lai. Đây không đơn thuần là một trận chiến, mà là một cuộc họp hội đồng thời không gian được tổ chức bằng đấm và đá. Decade, Kadoya Tsukasa, là một du khách không thời gian chuyên phá vỡ cốt truyện với sự thản nhiên của một người khách du lịch xé lịch trình. Nếu chiến thắng, anh ta sẽ không ngần ngại biên tập lại toàn bộ lịch sử Kamen Rider theo phong cách DIY, do it yourself, hay dễ hiểu hơn là mình tao chấp hết, biến quá khứ thành một bản thảo thử nghiệm không bao giờ hoàn chỉnh. Các Rider huyền thoại sẽ bị chỉnh sửa, bổ sung, hoặc có khi bị gỡ cài đặt, không thương tiếc. Nếu bạn nghĩ dòng thời gian Kamen Rider đã loạn lạc, hãy đợi đến khi Decade vẽ lại bản đồ. Bên kia chiến tuyến, Zero One, Hayden Aruto, không chỉ là một Rider, mà còn là biểu tượng cho kỷ nguyên nơi con người và AI hòa quyện như một bát phở công nghệ cao. Nếu chiến thắng, anh ta sẽ mở ra một thời đại mới, nơi các Rider không còn bị giới hạn với cơ thể vật lý, mà trở thành những thực thể siêu thông minh, có thể tự cập nhật firmware mỗi đêm. Nhưng tất nhiên, khi AI phát triển quá mạnh, ta lại rơi vào một vũng lầy đạo đức mới. Một Rider có còn là anh hùng nếu hành động của anh ta chỉ là kết quả của một thuật toán tối ưu hóa. Sức mạnh của Kamen Rider Decade và Kamen Rider Zero One 1. Kamen Rider Decade, kẻ hủy diệt thế giới. Kamen Rider Decade, Tsukasa Kadoya không chỉ là một Rider du hành xuyên vũ trụ, mà còn được xem là hiện thân của sự hỗn loạn trong dòng thời gian Kamen Rider. Sức mạnh của Decade đến từ Decade Driver và khả năng sử dụng Kamen Ride Cards cho phép anh biến hình thành bất kỳ Rider nào trước đó, từ thời Showa đến Heisei. Các dạng chính của Decade. Decade Form, dạng cơ bản, cho phép sử dụng thẻ bài để triệu hồi vũ khí và kỹ năng đặc biệt từ các Rider khác. Decade Complete Form, cho phép anh triệu hồi và sử dụng sức mạnh tối thượng của các Rider khác như Final Form Ride. Decade Complete Form 21, Trunk Crossover với Saber, dạng mạnh nhất của Decade, cho phép triệu hồi tất cả các Final Form của Rider từ Kuga đến Saber. Sức mạnh và khả năng đặc biệt. Kamen Ride, biến hình thành bất kỳ Kamen Rider nào trước đó. Final Form Ride, biến các Rider khác thành vũ khí tối thượng để chiến đấu. Dimension Kick, Rider Kick có thể phá vỡ các quy luật không gian và thời gian. Du hành xuyên vũ trụ, có thể di chuyển giữa các dòng thời gian và thực tại khác nhau. Thao túng thực tại, một số lần Decade đã được thể hiện có khả năng thay đổi lịch sử hoặc tạo ra những thực tại mới. Kamen Rider Zero One, siêu AI cách mạng. Kamen Rider Zero One, Aruto Hayden, là Rider đầu tiên của kỷ nguyên Reiwa với sức mạnh tập trung vào công nghệ AI và tiến hóa liên tục. Sử dụng Hayden Zero One Driver và Progress Keys, anh có thể thay đổi nhiều dạng chiến đấu khác nhau. Các dạng chính của Zero One: Rising Hopper, dạng cơ bản, gia tăng sức mạnh nhảy cao và tốc độ chiến đấu. Shining Hopper and Shining Assault Hopper, tăng cường tốc độ và khả năng chiến đấu AI, tối ưu hóa chiến thuật. Metal Cluster Hopper, một trong những dạng mạnh nhất, có lớp giáp nano tự động tấn công đối thủ. Zero Two, dạng tiến hóa, một bước tiến lớn trong AI, giúp Zero One có thể đọc trước chuyển động của đối thủ. Realizing Hopper, dạng tối thượng, có thể thao túng dữ liệu thực tại, tái lập mọi thứ theo ý muốn. Sức mạnh và khả năng đặc biệt. Tích hợp AI, hệ thống AI hỗ trợ giúp anh tính toán trước các đòn tấn công. Hacking and chống hacking, có thể chiến đấu chống lại các Rider hoặc Humager bị hack. Tốc độ và sức mạnh siêu việt, các dạng cao cấp giúp Zero One tăng tốc độ phản xạ và sức mạnh tấn công. Realizing Power, có thể tạo ra hoặc sửa đổi thực tại, biến bất kỳ điều gì anh tưởng tượng thành sự thật. So sánh Decade và Zero One, ai mạnh hơn? Decade có lợi thế về khả năng du hành thời gian, biến hình thành các Rider khác và phá vỡ quy luật thực tại.
Zero One lại có sức mạnh AI, tốc độ thích ứng nhanh và có thể thay đổi cốt lõi của thực tại với Realizing Hopper. Cả hai đều sở hữu những sức mạnh có thể thao túng không gian và thời gian. Vì vậy, một cuộc chiến giữa họ sẽ là một màn đấu trí và công nghệ cực kỳ gay cấn. Vậy nên, toàn bộ vũ trụ Kamen Rider đang đứng trước một ngã rẽ. Một bên là sự hoài niệm đầy kỷ luật của Decade, một bên là sự đổi mới không kiểm soát của Zero One. Nếu Decade thắng, quá khứ sẽ được bảo quản như một món cổ vật trong viện bảo tàng, với tất cả những huyền thoại được đóng khung kỹ lưỡng. Nếu Zero One thắng, mọi thứ sẽ được nâng cấp đến mức ngay cả các Rider đời đầu cũng khó nhận ra chính mình. Nhưng điều gì sẽ xảy ra nếu cả hai không quyết chiến đến cùng, mà thay vào đó bắt tay nhau? Hãy tưởng tượng một hệ thống Rider không chỉ có kinh nghiệm hàng thế kỷ của Decade, mà còn được tối ưu bởi AI của Zero One. Những chiến binh có thể dự đoán và phản ứng trước mọi tình huống, làm chủ cả thời gian lẫn công nghệ, trở thành những người bảo hộ tối thượng của vũ trụ. Dĩ nhiên, điều này cũng mở ra một mê cung triết học mới. Nếu Rider chỉ là sự kết hợp giữa kinh nghiệm quá khứ và tính toán tương lai, thì liệu họ có còn giữ được ý chí và bản sắc riêng? Hay chỉ là những con rối do thuật toán vận hành? Khi nào thì chủ nghĩa anh hùng trở thành một phương trình toán học thay vì một hành động của trái tim? Dù kết quả thế nào, trận chiến này không chỉ là một cuộc đối đầu giữa hai Rider, mà còn là sự phản chiếu những câu hỏi lớn của thời đại chúng ta. Con người sẽ giữ vững di sản hay bước vào một tương lai do AI quyết định? Chỉ có thời gian và vài cú Rider Kick mang tính chất vũ trụ mới có thể trả lời câu hỏi này. Lời cảnh báo cuối cùng. Và thế là vũ trụ Kamen Rider lại một lần nữa tiến đến bước ngoặt lịch sử, nơi quá khứ và tương lai giao tranh để giành quyền kiểm soát. Dù chiến thắng thuộc về ai, một điều chắc chắn mọi thứ sẽ diễn ra với quy mô hoành tráng nhất, như một bản giao hưởng kết hợp giữa hoài niệm và cách mạng công nghệ. Và nếu có ai hỏi, ai sẽ thanh toán hóa đơn sửa chữa dòng thời gian sau trận chiến này, thì câu trả lời là không ai cả. Vì Kamen Rider luôn tiến về phía trước, dù vũ trụ có loạn đến mức nào đi chăng nữa.